Chúng ta đều có những lúc buồn, lúc vui, lúc cãi nhau, giận hờn, có những thiếu sót. Nhưng điều quan trọng là ta biết bù đắp mất mát ấy, san sẻ những niềm vui, nỗi buồn để cuộc sống không là màu buồn cô độc. Chúng ta đã từng ấp ủ giấc mơ được cùng nhau, cầm tay nhau, cùng lên phường đăng ký giấy kết hôn. Và ngày ấy cuối cùng cũng đã đến. Không còn trong mơ hay tưởng tượng, mà đó là sự thật. Tình cảm ấy chẳng cần cứ phải hét to lên cho cả thế giới biết. Chỉ cần thủ thỉ cho một người là cả thế giới của mình nghe là đủ rồi. Điều quan trọng nhất là đến cuối con đường vẫn còn ở bên nhau, đi cạnh nhau, nắm tay nhau, rung động vì nhau, cứ thế là đủ rồi. Cảm ơn em đã biến giấc mộng của anh trở thành hiện thực, giấc mộng có em trong đời. Cảm ơn em đã cho anh cơ hội chăm sóc em cả đời. Thương em, vợ của anh.